Hai ông trò chuyện trên thiên đường. Ủa, ông gái gú quá đà hay sao lên đây? Không, ông nói sai bét. Tôi không may bị chết cóng ông à? Còn ông thì sao? Chắc đam mê rượu chè chứ gì. À, tôi bị đau tim nên ngủm củ tỏi. Ủa mà sao ông lại đau tim? Sự tình ra sao? Thì tôi nghi ngờ vợ tôi ngoại tình. Hôm đó tôi đi làm về, leo lên lầu thấy vợ tôi đang ngủ một mình. Tôi sinh nghi liền chạy xuống lầu lục lọi và tìm kiếm tất cả các ngóc ngách trong nhà, xem thử thằng đó núp ở đâu. Ai ngờ, lúc chạy lên chạy xuống cầu thang, tôi lên cơn đau tim rồi ngủm luôn ông à. Ông kia nghe xong trợn trố mắt lên liền nói: trời ơi, phải chi ngày đó ông sáng suốt mở cái tủ lạnh ra thì cả hai chúng ta còn sống tới giờ rồi.